두타님의 방안을 맞아서 베트남 전쟁의 정의로운 해결을 위한 시민사회 네트워크에서는 뜻깊은 여러 행사를 준비하였습니다. Kính thưa quý tòa, tôi tên là Nguyễn Thị Thanh, tôi đến từ làng Phong Nhị Việt Nam. Tôi xin giới thiệu, tôi tên là Nguyễn Thị Thanh, ở làng Hà My, tỉnh Quảng Nam, miền Trung Việt Nam. Hiện nay tôi đang sinh sống tại thành phố Đà Nẵng. 네, 지금 한국의 법원에서는 베트남 전쟁 민간인 학살 관련 소송이 2개가 진행되고 있습니다. Hôm nay tôi đứng ở đây với tư cách là nguyên đơn của vụ việc đang được Tòa án tối cao của Đại Hàn Dân Quốc xét xử. 이 사건 자체는 1968년 2월 12일 날 발생했고요. 지금으로부터 57년 전 사건입니다. 그리고 저희가 소 제기한 건 2020년 4월 20일이었고, 그러니까 5년 동안 이 소송이 계속 진행돼 왔었고요. 1심, 2심 모두 승소했습니다. 아, 이렇게. 잘 접수했습니다. 감사합니다. 예, 예. Vào đó phía bị đơn không chấp nhận bản phán quyết của công nhận cho câu chuyện của tôi, để rồi cứ liên tục kháng kiện và rốt cuộc phải đi đến xét xử ở tòa án tối cao ngày hôm nay. Sao tôi lại phải nói dối? Tôi đã lặn lội từ Việt Nam qua Hàn Quốc để nói lên sự thật kia mà. Ngày hôm nay tôi cũng vậy. 대한민국 대법원이 피해자의 국적이 어딘지 그리고 가해자의 국적이 어딘지에 따라서 결론을 달리하지 않고 보편적 정의, 보편적 인권이 무엇인지를 선언하고 확인함으로써 대한민국 법원 스스로의 존엄과 가치를 재확인하는 판결을 조속히 내려주시기를 요구합니다. 그러니까 한국 사법부에 지금 베트남전 민간인 학살 사건 2개가 진행되고 있는데, 하나는 국가배상소송, 홍리 학살 사건, 그리고 이제 하미 학살 사건 같은 경우는 행정 소송되고 있는데, 하미 탄 아주머니께서 받아왔던 소외감도 굉장히 있었을 것 같아요. 왜 하미 마을은 법정에서 얘기를 못하느냐. 네, 오늘 기회에 법정에서 국가 배상 청구 소송은 아니지만 그래도 하미 마을의 얘기를 당사자가 직접 법정에서, 진짜 법정에서 얘기한 그런 기회를 갖게 돼서 너무 좋았고, 아마 본인도 좀 마음이 풀리시지 않았을까 이런 생각이 들고요. 호이 아저씨하고 응원티 본한테 꼭 전해주세요. 법정에서 할 말 다 했다고. 다 한 건 Đi về 아니에요. nói với chú Cọi với lại cô Bôn á, là kiểu nói chuyện là nói hết rồi đó. Năm nay đã là năm thứ 6 trên hành trình đấu tranh đòi bồi thường nhà nước của tôi. Tôi đã thắng kiện ở cả hai phiên sơ thẩm và phúc thẩm. Nhưng niềm vui chưa kéo dài được bao lâu thì những nạn nhân chúng tôi lại biết tin Bộ Quốc phòng kháng cáo, nên niềm vui mau chóng trở thành cơn phẫn nộ và thất vọng. Mặt tòa đã phán xử rất công minh. Vì sao Bộ Quốc phòng lại phải phản ứng đến mức như vậy? Làm thế nào với một phán quyết mà chính phủ Việt Nam cũng hoan nghênh? Vì sao chính phủ Hàn Quốc lại phủ nhận, khiến những nạn nhân chúng tôi phải đau khổ như thế? Điều mà những nạn nhân Việt Nam chúng tôi mong mỏi nhất là sự thật và lời xin lỗi chân thành dựa trên sự thật đó. Nếu chính phủ Hàn Quốc không thừa nhận sự thật, chúng tôi sẽ phải sống suốt đời trong nỗi đau. Đề nghị Bộ Quốc phòng Hàn Quốc hãy dừng ngay lại việc xét xử lên cấp cao, hãy thừa nhận sự thật, bồi thường và xin lỗi tôi theo đúng như phán quyết của tòa. 힘든 세월을 살아오신 두 분께 대한민국 국민의 한 사람으로서, 또 국회의원으로서 진심으로 죄송하고 앞으로 진실규명을 하는데 함께 하겠다는 말씀을 드립니다. 힘내십시오. 저희가 희망하는 건 이미 1, 2심 동일한 판단이 이루어졌고, 또 사실 상고심이라는 게 언제 판단이 이루어질지 모르는 상황에서 피해자의 고통이 장기간 지속되는 것보다는 한국 국방부가 상고 취하를 ha고 항소심 판결을 확정시키는 것을 일단 희망하고 있습니다. Qua lần đầu tiên 2015 thì tôi qua để nói lên sự thật này, mong rằng chính phủ Hàn Quốc và cựu chiến binh hãy nên thừa nhận và xin lỗi tôi thì được rồi. Mà tại sao không được lời xin lỗi mà để đến bây giờ tôi phải kiện tụng như vậy, thì tôi cũng bên Phong Nhị tôi cũng đầy đủ bằng chứng hết.
chứ ở đâu không có. Mà chính đến ra tòa đây là 2025 thì cựu chiến binh cũng có thừa nhận rằng cũng có tới đó thẩm soát, mà tại sao là không chấp nhận đến bây giờ là hơi phiên tòa cũng đã tháng, thì tại sao mà không chấp nhận cho rồi mà còn kháng cố lại, tôi rất là đau buồn. 아픈 기억을 떠올려야 되는 상황을 한국에 와서 여러 차례 계속 반복해서 얘기하는데 조금씩 진전은 되는 것 같지만 아직까지 문제가 해결되지 않습니다. 피해자가 언제까지 와서 계속 이렇게 한국의 문을 두드려야 할지. Tôi chỉ có cái sự thật mà tôi được biết và tôi kể ra đây, còn ngoài ra tôi không có quyền lực, không có tiền bạc. Do đó cái động cơ mà thúc đẩy để tôi qua đây á, thì cái động cơ thứ nhất, ý thứ nhất của tôi á, là tôi đấu tranh cho sự đau khổ của gia đình tôi, bị mất trong gia đình tôi chết rất nhiều. Tôi phải sống một mồ côi, sống cơ nhỡ, không ăn học, không đủ cơm áo để bằng. Trong cái thời chiến đó thì chiến tranh Việt Nam tôi kéo dài, cho nên tôi rất khổ cực. Cho nên tôi đến đây, mặc dù sức khỏe tôi không có, nhưng mà tôi đến đây để tôi đấu tranh với sự thật. Bây giờ trời tôi cũng không còn thời gian nhiều, bởi vì tuổi của tôi cũng gần 70 rồi. Cho nên là tôi nhờ thứ nhất là tôi nhờ các ban ngành, người dân ở Hàn Quốc ủng hộ cho bản thân tôi, cũng như là các ban ngành lại giúp đỡ tôi để vượt qua cái nỗi đau này, để an ủi cho tôi phần nào sau khi tôi qua đời. 제대로 진실을 규명하지 않고 거기에 합당한 치유가 이루어지지 않으면 피해자만 고통스러운 것이 아니고 우리 가해국 내에서도 반인권적인 그런 것들이 계속 온전하는 어떤 그 온상을 계속 유지하고 허용하고 있는 우리 집단적으로 허용하는 길이다. 베트남 파병돼서 1972년 1월달에 한국으로 돌아왔습니다. 한국으로 돌아왔을 때 이렇게 그 주변에서 전쟁터에서 봐준 그 처참한 그 죽음들, 그 시체가 타는 냄새, 그리고 포탄이 터져서 이렇게 총에 맞아서 죽은 시체는 참 깨끗합니다. 근데 포탄이 터져서 죽은 시체가 전부 이렇게 삼겹살처럼 다 찢어져서 봉분분해가 됩니다. 그래서 그런 시체를 개들이 물고 다니고 이런 끔찍한 상황들을 보고 또 저 역시 부상당하면서 그런 상황에 두려움. 전쟁은 계속 폭탄이 터지고 총알이 날아가고 전부 발다리가 날아가고 죽고 쓰러져서 죽는 모습을 보고 이런 거 보면 며칠간에 베트남에 딱 도착해서 며칠간에 싹 돌아버립니다. 정신이 이상해요. 그때부터는 두 가지가 생깁니다. 엄청난 공포감. 전쟁은 용감에 사는 것 같습니까? 아닙니다. 전쟁 공포감에 삽니다. 내가 죽지 않는. 그 다음에 또 하나는 정오감입니다. 정오감. 그때부터는 내 눈에 보이는 움직이는 모든 것이 적으로 다 보입니다. 그 사람으로 안 보입니다. 그래서 미쳐버렸어요. 지정신이 아니고 완전히 돌아버려서 그런 겁니다. 어떻게 맨정신으로 그럴 수 있겠습니까? 다 평범한, 아주 평범한 그냥 부인들, 평범한 21살밖에 안 되는 그런 청년들이었습니다. 그 학살 직후에 옆에 있던 미군이 그 마을을 구조하러 들어가서 길가에 쓰러져 있었던 응우엔티탄 선생님을 헬기로 구조해서 다낭 병원에 헬기로 이송해서 그 병원에서 치료를 받을 수 있었던 겁니다. 그런데 그 기록을 한국 시민사회가 2000년에 우연히 미국에 있는 내셔널 아카이브에서 당시 그 학살 현장에 구조하러 들어갔던 미군이 쓴 보고서를 발굴을 합니다. 그리고 그 보고서를 발굴했기 때문에 이 마을에 찾아가죠. 이 보고서에 있는 사람들이 너희 마을 사람들이 맞냐? 정말 그런 일이 있었냐? 그때 응우엔티탄 선생님이 복부에 있는 상처를 보여주면서 내가 당시 8살에 이 마을에서 총성을 입은 응우엔티탄이다. 어제
비탄시 우리 하미의 동의 비탄시 그건 동의의 비탄시 앞에서 전명 얘기하는 게 참 두렵다. 솔직하게 얘기할 수가 없어. rất là đau lòng. 그 잔혹 Mình nghĩ lại cái chuyện đó thì em rất là 아니 항상 그 생각을 어쨌든 참는 군인으로서 하는 얘기를 안 해. 참 미안하고 부끄럽게 생각이 들었어요. Giúp đỡ nhau để đi tới cái mục đích là để cho chính phủ Hàn Quốc phải thừa nhận cái việc này, chứ còn không nghĩ là tới đây để mà mình đổ sâu những người cựu chiến binh năm xưa như vậy. 100명의 대통령을 놓치도 한 명의 민간인을 보호하라. 말도 안 되는 소리. 거꾸로 100명의 민간인을 죽이는 한 명의 대통령을 잡아라. 그게 진격이라는 게. 그런 말은 들을 일도 없고 그래 안 했죠. 여기 이 지도는 대한민국 한국군이 해외 파병을 한 국가를 표시할 지도입니다. 대한민국이라는 나라의 그 해외 파병 역사에서 베트남 전쟁이 첫 시작점이었다는 점에서 굉장히 큰 의미가 있습니다. Tôi cảm thấy là Hàn Quốc bây giờ cũng chưa dừng lại và vẫn tiếp tục hỗ trợ để đi các nước, hỗ trợ vũ khí cho các nước để đánh, thì cô nghĩ cái đó là cái sai lầm của Hàn Quốc, không để lại cho học sinh thế hệ sau này một thế giới bình yên. 두 분 다 어린 남동생을 학살로 잃은 아픔을 갖고 계십니다. Tâm trạng cô thấy như vậy là lòng đây là không có đúng với sự thật, cô buồn lắm. Vì đi qua nhưng mà em cô mới có chưa được 5 tuổi mà cũng bị giết, còn đứa em con dì nó mới 10 tháng cũng bị bán. Thì đây là mà nói như vậy thì rất là xa với sự thật, nên cô thấy cũng quá ức. 이 문장은 그 한국군 총사령관이 각 부대에 내린 명령이라고 할 수 있는 그런 문구라고 합니다. Nếu như nói như vậy thì tôi thấy cái điều này nó không đúng với sự thật. Nếu như mà nó đúng với sự thật thì nạn nhân chúng tôi không đến Hàn Quốc được nhiều lần như thế này, và báo chí đưa lên như vậy, cho nên là Bộ Quốc phòng ghi ra cái cao như thế này là tôi thấy sai với sự thật. Tôi thấy là quá tức giận. 화가 난다. Cô cũng rất tức giận về vấn đề này. Cô yêu cầu phải thay đổi ngay cái dòng chữ như thế 빨리 này. 바꿔야 돼. Nếu như có cơ hội tôi đến đây là lần thứ 2, 3 nữa thì tôi đừng bao giờ thấy cái dòng chữ như thế này nữa. 저희가 요 1,541명의 청원서를 전달 드리는 게 오늘 저희가 좀 희망하는 행사 중에 하나고, 두 번째로는 요 두 분의 요청사항이 있습니다. 두 분의 요청사항을 또 좀 전달 드리고, 그 다음에 지금 저의 생각은 두 분께서 좀 각자 대통령실에 하고 싶은 말씀 좀 순차적으로 천천히 통역을 통해서 간단하게 전달 드린 다음에. Điều mong muốn nhất là bây giờ tôi cũng tuổi đã lớn rồi, không biết ngày nào tôi mong rằng cái việc này để sớm nhận được cái lời của chính phủ, gặp những nạn nhân để xoa dịu nỗi đau này. 지금 이 사건을 1심에서 지고 2심에서 졌는데 대법원까지 가 있습니다. 국방부가 이 사건에 상고를 취하해 달라. 제가 보기에는 잘 됐어요. 너무 큰 말하고 싶습니다. Này là rất cảm ơn. 네, 오늘 의원님께서 이렇게 적극적으로 나서서 도와주셔서 너무 감사드립니다. rất là cảm ơn nhiều và rất là xúc động. 네, 감동받았습니다. 대한민국 정치인들의 chính trị gia của Hàn Quốc 의무입니다. 마땅히 해야 될 là nghĩa 의무이고요. vụ trách nhiệm. 거듭 사실은 저희들이 면목이 없고 죄송하죠. 장기!